Hey, xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ cho anh em xem toàn bộ những thứ liên quan đến bản đồ Vancouver tất tật ở trong một video clip để chúng ta có thể tham khảo và dự đoán trước cho các cuộc chiến trong tương lai. Ok. Rồi, thì ngày hôm nay mình đã tiến vào bản đồ Vancouver và đây là cái giao diện chào mừng ở trong phần bản đồ này để chúng ta có thể theo dõi tổng quan. Rồi trước tiên thì chúng ta sẽ cùng xem qua cái nhiệm vụ tác chiến thành thị. Đây là một trong số những phần nhiệm vụ trong trò chơi game và tất cả các liên minh sẽ phải theo cái phần nhiệm vụ này để từ đó mở ra các công trình và thực hiện các kế hoạch chiến đấu khác nhau. Rồi chúng ta sẽ có ngày số 1 là thiết lập cái bộ tư lệnh. Ngày thứ hai là chúng ta sẽ chiếm cái quân doanh. Và ngày thứ ba là chúng ta chiếm cái ngọn hải đăng. Như vậy là trong vòng 3 ngày đầu tiên là các bạn đã có cơ hội chiếm hữu được các ngọn hải đăng này rồi. Ngày thứ tư là chúng ta sẽ tiêu diệt 10 đơn vị lô-cốt hắc quạ level 9 và nó cũng mở khóa cái nhà máy vũ khí. Như vậy là cái nhà máy vũ khí này mở khóa từ rất sớm. Ngày thứ tư là các bên đã phải tranh chấp nhau đến cái công trình này rồi. Và ngày thứ năm là liên minh của bạn sẽ phải chiếm hữu được công trình này để giành được các phần quà bên dưới đây. Ngày thứ 6 là liên minh của bạn phải xây dựng được 20 thị trấn, 20 ngôi làng. Quá đơn giản đúng không? Đồng thời thì nó sẽ mở cái công trình thứ hai gọi là thị trấn. Cái công trình thị trấn này là cái công trình nằm ở hai góc bên trái và bên phải của bản đồ. Và ngày thứ 7 là chúng ta sẽ phải chiếm hữu các thị trấn này. Thế thì các bạn thấy rằng là trong 7 ngày đầu tiên dường như cuộc chiến nó diễn ra khá nhanh, khá là gấp. Bởi vì rất nhiều công trình được mở cửa. Và mà đặc biệt là cái vấn đề xây dựng nó rất nhanh. Đấy, vừa xa lại vừa nhanh nữa. Và sau ngày thứ 7 này thì nó sẽ mở khóa cái lô-cốt hắc quạ level 10. Và ngày thứ 8 là chúng ta sẽ có cơ hội mở khóa được pháo đài thứ nhất. Đấy, cái pháo đài nằm để mở cửa cho chúng ta vào trong vòng số 2. Ngày thứ 9 là chúng ta sẽ phải chiếm được các pháo đài này thì mới nhận được các phần thưởng này. Vậy là trong 9 ngày đầu tiên thì nó đã mở đến vòng tròn số 2 rồi. Và từ ngày thứ 10 trở đi đến ngày thứ 26 là cuộc chiến nó sẽ diễn ra từ vòng số 2 đến vòng số 3. Nhưng hiện tại là mình cũng chưa có điều kiện để mở cái nhiệm vụ lãnh thổ pháp lý nhiệm vụ tác chiến thành thị ở ngày thứ 10 trở đi. Có lẽ sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Ok. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ có phần cửa hàng. Cửa hàng trên cấp độ 4 này thì mình xem qua nó không có gì khác so với các bản đồ cấp độ 4 trước đây. Vẫn là sử dụng hai cái đồng xu, một đồng màu vàng và một đồng màu bạc để chúng ta mua các vật phẩm trong này thôi. Vẫn không có thêm các tượng vàng của sĩ quan hoặc không có bất cứ một cái vật phẩm nào khác được bổ sung vào trong cái bản đồ Vancouver này. Rồi tiếp theo là đến phần các bảng xếp hạng. Thì hiện tại chúng ta sẽ có 3 cái bảng xếp hạng. Một là bảng xếp hạng đóng góp của người chơi. Đóng góp người chơi này thì chúng ta sẽ cần phải tiêu tốn lính dự bị, rồi là tiêu diệt lính dự bị của đối phương và tiêu diệt các lô cốt hắc quạ trên bản đồ hoặc là gây ra sát thương cho căn cứ. Đó. Và sát thương cho các ụ pháo phòng không hoặc là ụ pháo ở bắn mặt đất, rồi là gây ra sát thương cho các trại lính dự bị mà đối phương xây dựng ở trên bản đồ. Và chúng ta sẽ cùng xem 3 cái công trình mới này nó là 3 cái gì ở phần sau của video clip. Ok. Rồi thì phần thưởng của bảng xếp hạng này sẽ gồm có những thứ như sau. Khá là hấp dẫn. Ok. Đây là dành cho top 1 liên minh. Liên minh top 2 và 3, liên minh top 4 và 5, liên minh top 6 và 8 là sẽ được những phần thưởng như thế này. Rồi bảng xếp hạng thứ hai là cỗ máy chiến đấu. Thì cỗ máy chiến đấu này nó vẫn giống với các bản đồ cấp độ 4 khác. Đó là các bạn tiêu diệt lính hải quân sẽ được nhận thêm 50% số lượng điểm đóng góp vào đây nữa. Và các bạn mà là tiêu diệt lính dự bị này của đối phương này và tiêu diệt các công sự này. Đấy, thì hiện tại chúng ta sẽ xem top 1 của bảng xếp hạng cỗ máy chiến đấu sẽ nhận được những phần thưởng như thế này. Đây là top 2.
Đây là top 3. Và đây là top 500 sẽ nhận được cái đồng xu màu vàng này. Rất là tuyệt vời. Cái bảng xếp hạng thứ 3 là bảng xếp hạng danh tiếng của liên minh. Chúng ta có 8 liên minh thì sẽ được xếp hạng đây, và chúng ta cũng sẽ có các phần thưởng của bảng xếp hạng danh tiếng. Đây là dành cho liên minh top 2, liên minh top 3, liên minh top 4. Và mỗi một thứ hạng này chúng ta sẽ có một phần thưởng dành cho phần thưởng chủ quyền, và top 30 người chơi là 25 người chơi để nhận được cái phần thưởng tinh anh. Còn lại thì các thành viên bình thường sẽ nhận phần thưởng như thế này. Ok. Đó, đây là các bảng xếp hạng ở trong cái bản đồ Vancouver. Ngoài ra thì trên bản đồ này chúng ta cũng sẽ có hai cái tính năng mới. Một là hệ thống thời tiết. Cái này nó giống ở bản đồ San Francisco. Mỗi một ngày thì hệ thống sẽ dự báo thời tiết của ngày tiếp theo, và dựa trên cái khoảng thời tiết mà chúng ta sẽ nhận được các hiệu ứng có lợi khác nhau. Và mỗi hiệu ứng này thì các người chơi, các liên minh sẽ cần phải tính toán để tận dụng tối đa cái ưu thế mà hệ thống thời tiết này đem lại. Và cái thứ hai, điểm đặc biệt thứ hai trên bản đồ này đó chính là cái hệ thống chuyên gia. Thì khi mà bước vào bản đồ này, các bạn sẽ có cơ hội lựa chọn một trong 3 cái hệ thống chuyên gia khác nhau. Và mỗi một hệ thống chuyên gia thì sẽ có hai cái nhánh điểm để các bạn có thể nâng, là nhánh cơ bản và nhánh nâng cao. Thì toàn bộ những cái này là mình đã có chia sẻ thêm cho các bạn ở trong các video clip trước rồi. Và để nâng cấp được cái này thì chúng ta sẽ cần cái điểm kinh nghiệm chuyên gia. Thì điểm kinh nghiệm chuyên gia này các bạn sẽ cần phải làm cái thao tác đó là chúng ta sẽ tiêu diệt lính dự bị của đối phương, hoặc là mình hy sinh lính dự bị, tiêu diệt và nhặt các vật phẩm từ các lô cốt hắc quạ, hoặc là thu thập khai thác ở trên bản đồ. Thì mỗi một lần nâng cấp là chúng ta lên được một cấp độ là các bạn sẽ nhận được một cái điểm chuyên gia. Và cái điểm chuyên gia này là chúng ta sẽ dùng để nâng cấp vào các cái điểm này. Đó. Ví dụ như mình đang ở đây là mình lựa chọn cái hệ thống chuyên gia là Combat Engineering, thì nó sẽ cung cấp thêm cho mình các khả năng xây dựng các công trình. Thì nó cũng có thêm một cái nút để quản lý các công trình mình đã xây dựng ở trên bản đồ, bao gồm là tạo ra các con drone, rồi là xây dựng các cái pháo đài ở trên bản đồ. Tối đa là như thế này. Đó. Và các bạn cũng có thể đổi sang các hệ thống chuyên gia khác. Thì mỗi một người chơi sẽ có cơ hội là được đổi 2 lần sang các hệ thống chuyên gia, để các bạn có thể trải nghiệm tốt nhất về các hệ thống chuyên gia này, để từ đó tìm cho mình một cái phong cách chơi phù hợp với bản thân. Ok. Đấy, ở đây có một cái nút là thiết lập lại điểm mà các bạn đã cộng vào trong các mục này, để chúng ta có thể cộng lại thay vì là cố định như vậy cho đến cuối mùa. Ở đây có thêm một nút nữa là mở khóa phần thưởng. Thì cái này các bạn sẽ cần phải mua các gói hàng. Gói hàng trong này thì với trị giá là 499 kim cương, thì chúng ta sẽ có cơ hội nhận được thêm những cái thứ như thế này. Đây chính là cái phần điểm kinh nghiệm chuyên gia, để chúng ta nâng cấp được cái thanh kinh nghiệm đó và nhận được thêm các cái điểm chuyên gia. Ok. Đó. Đấy, đây mình sẽ sử dụng cho các bạn xem. Ok. Như vậy là vẫn chưa nổi được lên một level để cộng thử cho các bạn nhìn thấy. Đấy là cái phần hệ thống chuyên gia. Rồi chúng ta sẽ xem tiếp theo liên quan đến tổng thể về bản đồ. Ở trong này thì phần bên tay trái này nó cũng chỉ có 4 nút là do thám này, độ phân bố tài nguyên này. Đấy, và bản đồ dạng chiến trường. Đấy. Thì mình có thể xem tổng thể về màu sắc rồi phân bố các thứ. Đầu tiên là chúng ta sẽ xây dựng ở trong vòng vùng an toàn này để chiếm hữu được cái quân doanh. Sau đó là nhiệm vụ của các bạn sẽ cần phải là chiếm hữu cái ngọn hải đăng này. Và cái việc chiếm hữu ngọn hải đăng này thì rõ ràng là hai liên minh ở cạnh nhau này sẽ phải chiến đấu với nhau để chiếm hữu được cái ngọn hải đăng. Đó. Và như liên minh của mình, các bạn thấy là họ đang xây dựng vượt cắt mặt cái PNG8 để chuyển sang bên này chiếm hữu ngọn hải đăng ở bên này. Và sau khi chiếm hữu ngọn hải đăng thì chúng ta sẽ chiếm được có cơ hội phải xây dựng đến cái nhà máy vũ khí. Và tiếp theo sẽ là đến cái tòa thị trấn này. Thì như các bạn nhìn thấy là hiện tại nó không có một đường nối nào từ biển để chạy theo đường tắt này để xuống đến cái phần thị trấn, mà bắt buộc các bạn sẽ phải xây dựng vòng lên cái nhà máy vũ khí trên này. Bởi vì như mình
nhìn quan sát ở đây thì chỗ này là các bạn sẽ không thể di chuyển từ biển lên vách núi, cho nên là các bạn cũng sẽ không thể xây dựng được từ vùng của cái ngọn hải đăng này để tiến vào đây theo cái phần đường tắt này được, mà bắt buộc là kiểu gì cũng phải đi lên cái nhà máy vũ khí, sau đó vòng xuống bên dưới này và lấy được cái lối vào pháo đài. Đấy, bởi vì chỗ này cũng không có đường tiến vào pháo đài được các bạn ạ. Đấy, mà chỉ có thể chiếm được cái tòa thị trấn này thôi. Thì cái thị trấn này nó sẽ mở vào cái ngày thứ 5, ngày thứ 6 của cái bản đồ này. Đấy. Như vậy là chúng ta hoàn toàn có thể lập kế hoạch. Một là nếu như mà chúng ta không thể đối chọi được với những liên minh liền kề thì chúng ta cũng có thể lập kế hoạch để xây dựng bảo vệ cái đường vào pháo đài và bảo vệ cái lối vào vùng số 2 này bằng cái con đường bộ dành cho những người chơi mà chúng ta không có nhiều điều kiện kinh tế để đầu tư vào lực lượng hải quân. Còn rõ ràng nếu như các bạn có khả năng có hải quân mạnh thì các bạn vẫn có thể tiến vào vùng số 2 thông qua hai cái pháo đài ở trên biển. Đó. Tuy nhiên là ngày thứ 5 là chúng ta vẫn phải chiếm hữu được cái tòa pháo đài này, tòa thị trấn này, và sau đó lại xây xuống bên dưới này để đánh chiếm cái nhà máy vũ khí ở bên dưới này, nếu như trong trường hợp là các bạn không có đồng minh nào ở trên bản đồ này cả. Đó. Rồi trong cái phần pháo đài này sẽ được mở cửa vào ngày thứ 8 ở trên bản đồ này. Đây là các cái điểm cộng, các cái hiệu ứng có lợi cộng thêm cho những liên minh mà chiếm hữu được cái pháo đài. Đấy. Và sau đó chúng ta sẽ xem cái trạm trung chuyển này sẽ là mở vào ngày bao nhiêu. Trạm trung chuyển này sẽ mở vào ngày thứ 10, 10 sẽ mở vào ngày thứ 10, và cái trạm trung chuyển này sẽ cung cấp cho chúng ta lượng ngân quỹ mỗi ngày. Đấy. Ngày thứ 10 sẽ mở nó, và cái block house này sẽ mở vào ngày thứ 13 sẽ mở cái này. Đó. Như vậy là từ ngày thứ 10 đến ngày thứ 13 các bạn sẽ có cơ hội tiếp cận được đến mở được cái tòa block, cái tòa lô cốt này. Thì rõ ràng là trong từ ngày thứ 10 đến ngày thứ 13 thì các bạn hoàn toàn có khả năng xây dựng được từ cái trạm trung chuyển này đến bo kín cái vùng này. Ok. Đó. Thì ở trong đường lối vào vùng trung tâm số 3 thì các bạn vẫn có hai cái cơ hội. Một là chúng ta tiến vào theo đường biển, hai là các bạn tiến vào theo đường đất liền, đều có cơ hội cả. Đó. Và chúng ta sẽ xem cái căn cứ đất liền này sẽ mở vào ngày thứ 14. Vậy là chúng ta sẽ chỉ có 2 ngày để tiến hành xây dựng đến cái trung tâm đất liền ở trên đất liền này. Và cái tòa trung tâm ở giữa này sẽ mở vào ngày thứ 18, tức là 4 ngày. 4 ngày sau khi các bạn tiến vào vùng số 3 này là chúng ta sẽ có cơ hội để chiếm hữu được cái tòa nằm ở giữa này. Đấy, thì đây là tổng thể về cấu trúc của bản đồ và thứ tự các ngày khác nhau để mở cửa các công trình khác nhau. Đó. Thế thì ở đây cũng có một vài cái điểm chiến thuật để chúng ta cùng soi xét xem là sẽ tận dụng nó như thế nào. Trước tiên là từ đường biển ở ngoài vùng số 1 tiếp cận xuống đến cái phần thị trấn này thì như mình vừa chia sẻ là chỗ này là vách núi, chúng ta không xây được và chỉ có thể xây được ở trong này. Tức là các bạn sẽ phải đợi vùng số 2 mở thì chúng ta mới bắt đầu tiến từ vùng số 2 này vào cái pháo đài này, hoặc là xuống dưới này. Thậm chí là xuống dưới này các bạn cũng không có cơ hội để tiếp cận được đến cái thị trấn, bởi vì nó đã bị các dãy núi ngăn chặn lại. Như vậy là nếu như một liên minh mà muốn chiếm hữu cả hai cái thị trấn này thì bắt buộc cái đường xây dựng của họ sẽ rất là to, sẽ phải xây đi đường vòng. Ví dụ như là cái liên minh của mình sẽ phải xây dựng đi vòng qua đây, vòng qua dãy núi này. Đấy, toàn bộ phải vòng ra đằng sau này và vòng xuống đây thì mới chiếm được. Như vậy là phải xây dựng hết một nửa bản đồ của các bạn ạ. Đấy, thậm chí là phải xây dựng xuống dưới này, bởi vì là cái chỗ này toàn bộ chỗ này nó là các dãy núi. Đấy, không có một đường nối nào từ bên ngoài hoặc là từ bên ngoài để đi sâu vào cái vùng trung tâm này. Đấy, chỉ có mặt biển là rất rộng. Còn ở phần đất liền chúng ta hoàn toàn có thể phòng thủ được. Ví dụ như chỗ này sẽ chỉ có một ngôi làng duy nhất, chúng ta có thể đóng một cái CC ở đây, và chỗ này đấy, cũng chỉ có một cái lối vào duy nhất thôi. Như vậy là với hai cái căn cứ, hai cái CC là các bạn có thể đóng chốt được vào hai đây. Nhưng ở mặt biển này thì khá là mệt mỏi, bởi vì chúng ta toàn là bờ biển cả. Đấy, các bạn nhìn thấy toàn bờ biển và bờ biển rất rộng. Như vậy là khả năng phòng thủ đối với
quân doanh của chúng ta sẽ khá là khó. Nhưng ở đây chúng ta lại thấy có một cái điểm lặp lại ở trên giống như ở trên các bản đồ agency, là với cái quân doanh này chúng ta hoàn toàn có thể xây dựng hai cái đại bản doanh ở hai vị trí này, sau đó chỉ phòng thủ ở trên biển thôi, bởi vì cái này chỉ có 3 cái lối vào, 3 cái lối tiếp cận. Còn trên này thì sao? Chúng ta cũng chỉ có 3 cái lối tiếp cận thôi, nhưng cái điểm yếu của cái chỗ này đấy là cái lối tiếp cận này lại nằm ở trên biển, nằm ở trên đất liền, nó không phải là nằm ở dưới biển giống như vị trí vừa rồi. Góc bên này thì sao? Chúng ta sẽ xem cái sự cân đối của bản đồ này đến đâu. Ở đây thì lại không có sự cân đối rồi. Cái quân doanh này lại có khả năng tiếp cận từ 4 phía luôn. Khó quá. Chỗ này thì cũng chỉ là 3 phía. Đó. Rồi chúng ta sẽ xuống liên minh bên dưới này. Chỗ này là 4 phía. Ở 4 phía toàn ở trên đất liền. Chỗ này là 1, 2, 3, cũng là 3 phía nhưng cũng ở trên đất liền. Chỗ này 1, 2 và 3 cũng là 3 và cũng ở trên đất liền. Như vậy là cái vị trí này cũng chỉ có 3 nhưng một cái ở bên dưới biển. Như vậy là ở trên bản đồ này chỉ có 2 cái vị trí xuất phát là mình đánh giá là hơi có lợi hơn so với những vị trí khác ở trên bản đồ, là ví dụ như là cái liên minh ON1 và liên minh enemy của mình xuất phát ở đây là đặc điểm địa lý của nó là nó chỉ có 2 cái lối vào ở trên đất liền và một lối vào trên biển. Như vậy là chúng ta có thể khả năng phòng thủ và khả năng phòng thủ dễ hơn. Trong trường hợp mà nếu như chúng ta có sự xung đột ở trong cái vùng an toàn của mình. Còn chỗ này nó cũng là phần bờ biển, các bạn hoàn toàn có thể bò lên được. Như vậy là khi mà chúng ta xuất phát ở cái vị trí này mà muốn tiến quân sang đây thì hoàn toàn các bạn có thể tiến theo đường biển này, thay vì là phải đi theo đường vòng này, là đi theo đường vách núi này. Ok. Đó. Tổng thể của bản đồ này mình đánh giá là nó có một cái cấu trúc chung khá là cân đối rồi. Nhưng mà nó hơi lệch, nó hơi thiên vị cho một số vị trí xuất phát thôi, nhưng mà tính ra là nó vẫn có sự cân đối cụ thể. Chỗ này là một lối vào và chỗ này cũng là phần bờ biển, để tất cả những liên minh mà đầu tư vào hải quân thì chúng ta cũng có thể tiến vào từ phần biển. Đấy, thay vì là chúng ta đi theo lối đất liền. Chỗ này thì sao? Chỗ này thì cũng có rất nhiều ngôi làng, một cái đường bằng phẳng rất rộng. Như vậy là chúng ta sẽ rất khó để có thể tìm được một cái điểm phòng thủ tốt ở trên bản đồ. Đây cũng có 3 cái điểm tiếp cận mà toàn là đồng trống thôi. Đồng trống này thì nó có lợi thế dành cho những bên tấn công, là họ có thể dễ dàng đặt các căn cứ của họ ở phần tiền tuyến nhiều hơn. Còn bên phòng thủ thì sẽ khá là khó. Đấy. Phòng thủ sẽ khá khó, bởi vì là càng trống trải thì chúng ta sẽ càng khó để phòng thủ hơn. Như vậy là không cái vùng trung tâm đất liền, trung tâm ở trên mặt đất này cũng không có cái nào để phòng thủ. Trạm trung chuyển này thì sao? Trạm trung chuyển này khả năng có thể phòng thủ được khi mà chúng ta chiếm được 3 cái lối vào này. Đấy, thì chiếm được cái bò kín được cái phần trạm trung chuyển này, bò vào 3 mặt này là ok, đúng không? Đó. Rồi ở đây có một cái phần ngăn cách ở giữa này, giữa hai cái liên minh là PNG8 và DGRN. Đấy, ngăn cách này để hai bên không thể tiếp giáp nhau quá sớm, mà thay vào đó thì nhà phát hành muốn ép là những cái liên minh cạnh nhau như thế này để chiến đấu với nhau nhiều hơn, thay vì là hai liên minh bên này. Bởi vì xây dựng ra biển, xây như này thì khả năng là đường nó dài, bởi vì xây sang được đến đây là cũng cái liên minh bên này họ cũng xây sang được rồi. Đấy, thế thì với cái cấu trúc của bản đồ như thế này thì việc bắt tay đồng minh của những đồng minh ở trên bản đồ, những liên minh trên bản đồ này sẽ khá là phức tạp. Và chúng ta sẽ phải tính toán nhiều hơn. Ở đây có một cái điểm đặc thù nữa khác so với các bản đồ cấp độ 4, đó là vùng an toàn của nó rất bé. Vùng an toàn rất bé này nó sẽ khiến cho những liên minh mà chúng ta ít có khả năng chiến đấu sẽ phải cạnh tranh các mỏ tài nguyên ở trên bản đồ nhiều hơn. Đúng không? Nó không giống các cái vùng an toàn của các bản đồ cũ như là Moscow, Cairo hoặc là San Francisco.
Đấy là những cái vùng an toàn rất rộng, hoặc là Rome rất rộng, nhưng mà sang đây các bạn thấy là nó rất bé, nó chỉ có vài ngôi làng thôi. Chúng ta sẽ không thể nào mà tiến hành được nông trại được ở trên cấp độ 4 này nhiều ở trong cái vùng an toàn. Ok. Rồi ở đây thì mình đánh giá cái điểm khá là hay ở trong cái bản đồ này, đấy là nhà phát hành tạo ra cái việc xây dựng nhiều hơn là chúng ta sẽ phải đi di chuyển ra tận ngoài vìa của bản đồ, ra tận ngoài mép của bản đồ thì mới tiếp cận được. Thì ở đây có một cái điểm bất lợi nữa dành cho những liên minh xuất phát ở các vị trí như là PNG8 này, DGRN này và MSTH và NASA. Đây là những liên minh mà có vị trí xuất phát khá xấu, mà trong video trước đây mình đã phân tích rồi. Bởi vì họ muốn tiến vào cái thị trấn này thì bắt buộc phải đi đường vòng. Bắt buộc phải đi đường vòng có nghĩa là các bạn sẽ phải bước qua cái mặt của liên minh đang trấn giữ ở đây. Thế thì cái liên minh này chỉ việc xây dựng trấn giữ ở cái vị trí này là hoàn toàn có thể khắc chế được NASA. Là NASA sẽ không thể nào xây vào đây, giống như là On 1 đang xây dựng kín chỗ này rồi. Thì con đường tiến vào thị trấn của NASA khá là khó khăn, mà mình nói là bất khả thi. Đấy. Xây kín ở chỗ này vào rồi thì rất khó để có thể đường tiến lên tận trên này. Như vậy là ngay cái vị trí xuất phát nó đã có vấn đề rồi. Ok. Nhưng mà họ lại có được cái lợi thế là có thể tiến ra cái phần tòa trạm trung chuyển này một cách dễ hơn. Nhưng rõ ràng là việc tiến ra trạm trung chuyển này ở cái mặt biển này nó có khả năng tương đối dễ đối với liên minh On 1, khi họ có thể đi vòng ở bên trên này vẫn có thể tránh mặt được NASA. Nhưng đối với cái liên minh xuất phát ở đây thì để tiến được vào cái thị trấn này thì chỉ có duy nhất một cái con đường ở chỗ này thôi. Bắt buộc là phải tiến thẳng ra đây hoặc là xuống biển, sau đó đi vào cái mép này. Đi vào cái mép này. Đúng không? Đây là bờ biển. Nhưng mà đi vào mép này thì lại phải xây dựng ra cái chỗ này. Xây dựng ra chỗ này thì họ đã chặn mất rồi còn đâu nữa. Đúng không? Một bài toán khá khó. Hoặc là sẽ phải xây dựng lên trên này, địa vòng xuống đây, vòng đây đi một cái vòng tròn luôn. Nếu mà họ đã có khả năng đi được như vậy thì sức mạnh của họ là tuyệt đối và chắc chắn là sẽ không gây trở ngại gì cái con đường tiến của họ lên cái thị trấn này. Có đúng không? Đó. Thì đây là tổng thể và bản đồ để các bạn có thể nhìn thấy được ở trên bản đồ này. Phần tiếp theo chúng ta sẽ đề cập đến cái phần nhiệm vụ. Nhiệm vụ ở đây chúng ta cũng có hai cái loại nhiệm vụ. Một là nhiệm vụ của thành viên, của người chơi, và một là nhiệm vụ của liên minh. Thì chúng ta sẽ có những cái loại nhiệm vụ như sau. Đầu tiên là đối với những người chơi cá nhân, chúng ta sẽ phải tiêu diệt 50 Raven, đơn vị Raven ở trên bản đồ này, sẽ nhận được thưởng cái điểm kinh nghiệm chuyên gia nâng cao. Đây cũng có đến 500 điểm kinh nghiệm chuyên gia này. Đấy. Rồi 300 này, 500 đơn vị lính Raven này, 400 này, 500 này, rồi 20 lô cốt hắc quạ này. Đấy. Rồi 80 này, 120, 160 này, 200, 300 lô cốt hắc quạ này. Rồi là khai thác tài nguyên này. Đấy. Rồi cống hiến liên minh này. Đấy. Rồi là đây vẫn là điểm cống hiến thôi. Sau đó là tiêu diệt lính dự bị của kẻ địch này. Đấy, chúng ta cũng có cái mốc là 25.000 lính dự bị của kẻ địch sẽ nhận được các phần thưởng như này. Rồi đến nhiệm vụ của liên minh. Nhiệm vụ của liên minh chúng ta cũng có tăng cường danh tiếng này. Sau đó là chiếm hữu một cái ngọn hải đăng này, chiếm hữu một nhà máy vũ khí, chiếm giữ một trạm trung chuyển, chiếm giữ một pháo đài, chiếm giữ một cái pháo đài đại dương hoặc pháo đài trên đất liền, chiếm giữ một tòa lô cốt đại dương hoặc là lô cốt trên đất liền, chiếm giữ một thị trấn, chiếm giữ một trung tâm đất liền, rồi chiếm giữ phần trung tâm của bản đồ. Rồi cuối cùng là chiếm giữ một thị trấn ở trên bản đồ. Đấy. Chiếm giữ một quân doanh, chiếm giữ cái tòa trung tâm, chiếm giữ 2 cái ngọn hải đăng, chiếm giữ 2 cái công trình là trạm trung chuyển. Đấy. Chiếm giữ 2 cái trung tâm đất liền. Đấy. Chiếm giữ 2 nhà máy vũ khí, 3 quân doanh, 5 quân doanh. Wow. Như vậy là để lấy được tất cả các phần thưởng, phần quà như thế này là chúng ta sẽ phải xây dựng
một bài toán đau đầu về cái vấn đề xây dựng đấy. Tuy nhiên là trong cái chiến trường này chúng ta cũng sẽ có sự kết hợp của các đồng minh, như vậy là các bạn vẫn phải chia sẻ quà cho các đồng minh thôi. Ok, rồi trên đây là toàn bộ những thông tin cơ bản về bản đồ này. Bản đồ Vancouver, một trong số những bản đồ rất mới ở trên cấp độ 4 dành cho các cái đơn vị hải quân có thể triển khai tác chiến được ở trên bản đồ này. Và như các bạn thấy là phần đất liền và phần biển nó đã có sự cân đối, cân bằng nhau nhiều hơn. Và hy vọng là trong tương lai nhà phát hành có thể tạo ra những cái bản đồ biển mà có phần biển nhiều hơn nữa, và sự kết hợp của cả lực lượng không quân, hải quân và lực lượng lục quân tốt hơn trong các trận đánh nha. Ok, rồi còn các bạn có bất cứ câu hỏi gì về bản đồ này hoặc các bạn suy nghĩ như thế nào về bản đồ này cũng có thể để lại phần bình luận nhé. Còn bây giờ video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.